breaking point for Sport Relief, Thursday at 9 on BBC One. This is BBC News. I'm Martine Croxall. The headlines at 3. Investigators say the missing Malaysian airliner's communication system was deliberately switched off. Police searched the home of the pilot. These movements are consistent with deliberate action by someone on the plane. The search has now widened as far as Kazakhstan. The plane could have been flying for more than 7 hours after last contact. Good afternoon and welcome to BBC News. In the past few hours, the Malaysian authorities have released new information about the search for a missing plane that vanished a week ago with 239 people on board. The Malaysian Prime Minister Najib Razak says the plane's communications systems were disabled and that this is consistent with a deliberate act by someone on the plane. Mr Razak says the latest data confirm that the plane changed direction twice, first to the west and then to the northwest. He says he's ending the search in the South China Sea and refocusing it on 2 possible corridors. In another development, Malaysian police say they're searching the Kuala Lumpur home of the plane's pilot, 53-year-old Zahari Ahmad Shah. Our correspondent Jonah Fisher reports from Kuala Lumpur. After a week with little sign of progress, the Malaysians say they have now reached some definitive conclusions. Prime Minister Najib Razak says he's now convinced that flight MH370 did not crash into the South China Sea and was instead diverted west into the Indian Ocean, not by some mechanical error, but by human hand. Up until the point at which it left military primary radar coverage, these movements are consistent with deliberate action by someone on the plane. The plane took off from Kuala Lumpur bound for Beijing with 239 people on board at 12:21 last Saturday morning. Afterwards, 2 of the aircraft's communication systems were disabled in sequence as it crossed the east coast of Malaysia. An hour into the flight, the plane had gone silent, but its maintenance system continued trying to contact a satellite. Now the investigators say they're convinced it turned back, passed over Malaysia, then headed to the northwest. They've identified 2 new search areas. One somewhat implausibly heads inland, making China and even Central Asia a possibility. The other goes south into the Indian Ocean. 7 hours after the plane disappeared from radar, the last signal was received. Its location still unclear. In the light of this new information, the huge search operation in the South China Sea has been halted and efforts shifted west into the Indian Ocean. Countries across South Asia are being contacted and asked to look at their radar data to see if the plane might have passed overhead. There were more than 150 Chinese passengers on board this flight, and for them and the other relatives, it's been a week of mounting frustration, what many see as the slow pace of the Malaysia investigation. Thông báo ngày hôm nay chỉ làm tăng thêm sự huyền bí về nơi những người thân của họ đang ở bây giờ. Jenna Fisher từ BBC, bản tin Kuala Lumpur. Well, the Malaysian Prime Minister Najib Razak has been giving more details about the changes to the search for the plane. He says that investigators have determined that the plane's last communication with the satellite was in 2 possible corridors. The first, a northern corridor that stretches from the Central Asian countries Kazakhstan and Turkmenistan through to the northern border of Thailand.
Turkmenistan tới biên giới phía bắc Thái Lan. Hành lang thứ hai là từ phía nam Colorado, bao gồm vùng trong khoảng Indo dẫn đến Nam Ấn Độ Dương. Ông Raja cho biết cuộc điều tra đang tiến vào giai đoạn mới, tập trung điều tra và phi công và hành khách. Xin được cảnh báo rằng có vài đẹp flash trong đoạn phim này. Chúng tôi có thể tuyên bố với độ chắc chắn cao rằng hệ thống tự động gửi báo cáo về tình trạng máy bay Akaras đã bị tắt trước khi máy bay tiến đến bờ biển phía đông của bán đảo Malaysia. Ngay sau đó, gần biên giới không phận giữa Việt Nam và Malaysia, bộ truyền tín hiệu của máy bay đã bị tắt. From this point onwards, the Royal Malaysian Air Force primary radar data showed radar sơ cấp của không lực hoàng gia Malaysia được cho là MH770 nhưng không thể xác nhận chính xác did indeed turn back. Thực sự đã It then quay đầu flew in a westerly direction back rồi over sau đó bay Peninsula đến Tây Malaysia qua before bán đảo turning Malaysia northwest trước khi rẽ theo hướng Bắc, Tây Bắc. the point at which it left Cho đến thời điểm đó, primary máy radar bay coverage. biến mất khỏi màn hình radar dân These sự. movements are Những động consistent thái đó with của máy deliberate bay hoàn action toàn trùng khớp by với một someone hành on động the có plane. chủ ý của một người nào đó trên máy bay. Thủ tướng Malaysia, phóng viên Jana Fisher nói chuyện với chúng ta từ Kuala Lumpur cho biết hôm nay chính quyền đã tiết lộ nhiều thông tin hơn trước kia. Có rất nhiều thông tin kể từ sau một tuần mà Malaysia công bố rất ít về việc xác nhận thông tin. Hôm nay họ đặt tất cả mọi thứ lên trên bàn về cái mà họ đã tìm thấy. Điều quan trọng nhất là họ tuyên bố rõ ràng hành động này được tiến hành chủ yếu bởi người nào đó trên máy bay. Ý kiến về việc máy bay vỡ hay có thể lại rơi xuống Biển Đông giờ đã đặt sang một bên. Họ thậm chí không tìm kiếm ở Biển Đông nữa. Họ nhìn vào chuỗi sự kiện trên máy bay khi mà hệ thống liên lạc bị tắt đi, nhưng mà các khoảng thời gian khác nhau sau đó. Họ nhìn vào radar được cung cấp bởi quân đội để xem thực tế máy bay có quay trở lại bán đảo Malaysia. Từ đó về phía Tây Ấn Độ Dương, và quan trọng nhất là bản đồ mà họ trao lại chỉ sau một thời gian ngắn sau khi báo. Đây là bản đồ cho thấy sự liên lạc với vệ tinh ở giữa Ấn Độ Dương. Đây là vệ tinh kết nối các thiết bị bảo trì trên máy bay và cho thấy các thiết bị này đã không bị tắt bởi bất cứ nhân viên phụ trách nào. Tính đến thời điểm hiện tại, trong suốt 7 giờ sau khi máy bay đã biến mất khỏi radar, máy bay tiếp tục phát tín tin và phát tín hiệu vệ tinh và đây gần nội dung của máy bay. Họ đang tiếp tục nỗ lực tìm hiểu xem những tiêu binh này có thể cho họ biết nơi mà máy bay đã đáp xuống trong khoảng thời gian đó. The 7th hour after the plane disappeared is marked by red lines here, and this is showing possibly where the plane was 7 hours after it disappeared off the radar. So here we can see a line which goes across a large part of China into Central Asia. So big questions about that possibility, because if it did indeed fly there, it would have had to go through the airspace of quite a few Asian countries who do pride themselves on having good surveillance systems in place, but that is one of the options. The other option is down here to the south, leading down to Indonesia. Indonesia tới một nơi nào đó ở Ấn Độ Dương. Thử tưởng tượng nếu máy bay đi theo hướng này, nó sẽ rơi xuống biển. Không có nhiều thứ ở phía dưới ngoại trừ biển hoặc Nam Cực. Đó là hai khả năng về đường đi của máy bay được đưa ra bởi các nhà điều tra dựa vào những thông tin mà họ nhận được từ vệ tinh cung cấp. Rõ ràng chúng ta biết đây là nỗ lực của cả quốc tế với nhiều chuyên gia đến từ các nơi khác nhau trên thế giới. Trung Quốc vẫn yêu cầu Malaysia cung cấp thêm thông tin minh bạch, chính xác cho những gia đình đang trong trạng thái tuyệt vọng muốn biết thông tin cụ thể về sự biến mất của chiếc máy bay.
They do, and I think the Malaysians would say that they've waited until they did have something concrete to say before making their announcements. Over the last week, repeatedly at press conferences here tại sân bay này, Bộ trưởng đã bị ép trả lời những cố gắng không để lời thông tin nào. Bộ trưởng đã to confirm any of the details that have been put to them. Today, a real change in attitude really from the Malaysians. They came here, the Prime Minister came here, stressed that they'd worked very hard with their partners, stressed that they'd shared as much information as possible with the various countries in the region. They are very clear that they've done everything that they can in terms of the investigation. Maybe their communication could have been better and clearer, but in terms of getting an expert, they say they've done everything they possibly can, that this is simply an unprecedented situation for a huge aeroplane like this. Khi mà biến mất không để lại một dấu vết gì. And in this communication of the satellite really be found. Liên lạc với vệ tinh đã được tìm thấy. Correspondent with the latest from Kuala Lumpur. Chúng tôi với thông tin mới nhất từ Kuala Lumpur.